Ông ba vừa mới đáp xuống phi trường Kuala Lumpur thì đã qua thủ tục hải quan rồi, đã lấy hành lý đây rồi. Nhưng mà muốn kể cho nghe một cái chuyện cũng khá là rùng rợn, phải không? Rùng rợn đối với mình. Hồi nãy là máy bay nó đáp xuống phi trường. Nó xuống đất rồi. Cái cẳng máy bay, cái bánh máy bay nó đã hạ xuống đất rồi. Xong rồi nó lại bay lên lại. Nó bay lên lại là bay lên cao luôn, bay vô đám mây dày đặc luôn. Chả không đến nỗi nửa tiếng đâu. Nhưng mà trong khoảng 5 đến 10 phút không có một lời giải thích nào hết. Hành khách ngó nhau một cách xôn xao, biết là có một chuyện gì bất thường mới xảy ra. Mà trong đám mây dày đặc nên là nhìn ra người ta không có ai thấy gì hết, là người ta rất là lo sợ. Xong rồi sau 5-10 phút rồi đó, ông phi công ông mới nói, ông mới giải thích là hồi nãy tại vì cái gió thổi phía đằng sau máy bay nó quá mạnh đi, nên là ông phải bay lên lại. Thì ông đoán á, tại vì máy bay nó gió thổi mạnh mà tốc độ máy bay nó đang cao, nên là ông sợ không có đủ đường băng, nếu mà không có bay lên lại là có thể đụng vô cái hàng rào ở cuối sân bay. Ông đoán vậy thôi. Nhưng mà anyway, ông bay lên lại rồi lúc đó ông mới giải thích là mới cho lời giải thích. Xong rồi phải bay một vòng đảo lại xung quanh phải 20 phút nữa rồi mới quay xuống mới hạ cánh lại một lần thứ nhì. Thì lần thứ nhì thì ổng có lẽ là bay chậm hơn, nên là êm xuôi. Cái đó là nhưng mà làm thủ tục hải quan rất là nhanh. Mình đi vô, mình qua một cái xe lửa để qua cái máy bay bên cái phi trường của hướng mình này, xong mình chỉ cần mình em anh nghĩ chắc tại vì sau khi cái chuyện xảy ra đối với cái máy bay thì cái chuyện gì sau đó là mình cũng thấy suôn sẻ. Nó chắc cao rồi, lẹ mà, đúng không? Mình chỉ cần để máy rồi bắt bò qua là mình đi thôi, để hành lý đi. Thì vì hệ thống của họ là tự động giống như bên Nhật vậy đó, chứ không có lề mề như bên Việt Nam đâu. Nhưng mà anyway, đó là mới xuống phi trường Kuala Lumpur nha. Bây giờ sẽ tắt máy ra đón xe Grab về khách sạn. Rồi có gì chia sẻ những chuyện khác sau nha. Ông bà đang ở cái khu tòa nhà cao ốc này ở Kuala Lumpur đây, mà họ làm khá an ninh. Trước tiên đó họ cho mình một cái trong một đống hộp thư đó thì mình kiếm cái số hộp thư của mình, rồi mình bấm một cái mã số mà họ cho mình để lấy cái chìa này. Xong rồi cái chìa này á, chỉ dùng để sử dụng thang máy thôi. Qua 3 giai đoạn như vậy mới vô được tới trong nhà. Thì trong nhà thì nhìn cũng được, cũng gọn gàng lắm. Cũng có cái đồ nấu nước nóng nè, cái đồ nấu bếp nè. Ở đây 25 ngày nên chắc chắn thế này còn phải đi chợ để mua đồ nấu ăn. Phía này là có một cái tủ lạnh nhỏ để đồ ăn. Đó, đây là hoàn cảnh nhìn ra đằng trước nè. Thì chỉ có ngoài đường thôi chứ không có gì đặc biệt, nhưng mà để chút nữa xuống dưới hồ bơi. Chỉ có một cái là ở đây sao nó lại kê hai cái giường ra riêng biệt để chút nữa ông sẽ lấy cái tủ ở giữa ra, rồi ông đẩy hai cái giường lại với nhau coi ra sao. Trong này chắc chỗ để đồ không có. Có nè, giống như cái ban công nè. Cái ban công chút xíu. Nhưng mà chỗ này thực sự là chỗ để máy lạnh. Để ta ra vô ta sửa thôi. Chỗ để máy lạnh của người ta đây. Bên đây có thêm một cái tủ quần áo để đồ nè. Rồi ở trong này là một cái phòng tắm cũng gọn ghẽ lắm. Có cái toilet nè, rồi chỗ bình nước nóng, chỗ tắm nè. Đó, đơn giản thôi chứ không có gì hết. Giá cả chỗ này bao nhiêu quên rồi, để chút nữa ông coi lại rồi ông ghi lên. Đó vậy thôi. Vừa mới từ phi trường xuống, đón xe lại đây. Bây giờ vô khách sạn dọn dẹp đồ đó. Bà dọn cái tủ ra, rồi bây giờ mình sẽ đẩy hai cái giường lại với nhau để ông bà có thể nằm kế bên nhau hả em hả? Rồi chút nữa quay cảnh khác. Thì cái chỗ mình ở là tầng thứ 18, nhưng mà cái này là tầng 5 thì nó có hồ bơi. Sáng nay là đi ra khi bơi vận động. Đi bơi khéo à.
Nơi trời mát nha, gió làm như có muốn bão hay gì đây nè. Ôi trời quá mát mẻ. Sao bơi xéo xẹo vậy? Cái hay trên này là lầu 5 á, là hồ bơi, rồi cũng có chỗ tập thể dục, có chỗ cho mình đi bộ nè, đi bộ vòng vòng cái khu nhà. Đây là nhà chung cư cao tầng không đặc biệt mới khám phá ra được nữa là bên đây cũng có cái hồ bơi cho trẻ con nó chơi nước nè, đó không, có chỗ chơi nè, đó. Đẹp quá nè, đó thấy không, hồ bơi nó làm cho em bé nhỏ nhỏ cũng chơi trượt nước rồi nè, nước thấp chủm đó, cạn vậy thôi. Cái hồ bên kia là hồ sâu hơn, còn chỗ này là chơi trên khô cho những đứa trẻ. Đây là món ăn đầu tiên của Mã Lai mà ông bà sẽ thử. Món này gọi là murtabak, mà nhân gà nơi gọi là chicken murtabak. Đó, bây giờ bà sẽ thử miếng đầu tiên. Thử đi bà. Cái đó chưa vô tới thịt đâu, cái đó là mới tới rồi hả? Thấy giòn rụm rồi nha. Được không? Thôi bà cắn tới tóc luôn rồi, chắc ngon á. Chịu rồi hả bà? Bà chịu rồi hả? Rồi bây giờ đến ông thử nha. Bánh này tính ra mấy đồng anh? Cái bánh này là 5 đồng, 5 ringgit, tức là khoảng chừng 1 đồng 20 xu của Mỹ. Mà giống như bánh patiso phải không em? Cái vỏ giống patiso, giòn hơn, ngon á, cũng được á. Vậy là món ăn đầu tiên của Malai. Chấm nha. Đây là cách họ làm cái murtabak. Ra mà không dính luôn. Xong rồi mới bỏ thịt vô ngay đầu đó, xong rồi bỏ hành, bỏ miếng dầu, rắc bột nêm lên. Không, hình như cái đó là bột ớt. Xong rồi mới bắt đầu cuốn lại. Còn cái ông phía bên kia là ông làm 3 cái một lượt kìa. Cái ông phía bên kia là có lẽ là thịt gà, ông phía bên này là thịt heo, thịt bò chứ. Ở đây họ không có ăn heo. Người Hồi giáo họ không có ăn thịt heo. Đó, vậy là xong nguyên một đống này, xong rồi bỏ vô chiên lên. Hết sảy. Bây giờ là ăn xong cái chicken murtabak rồi. Còn cái này á là cái thịt bò nha, beef murtabak. Hồi nãy á, đang ăn cái gà này, cái bà chủ của cái quán đó đó,
là bà lại bà hỏi anh mình có muốn thử bò không, cái bà cho nguyên một cái bánh bò luôn. Người ở đây thiệt là dễ thương á. Đó, cái hình bà chủ đây nè, chụp ngay đây nè. Đó, bây giờ bà sẽ thử bò nha. Thử bò hả? Ăn. Bà bò thử đi bà. Vô tới bò chưa? Chưa tới bò hả? Ráng lên. Cái vỏ ngoài thì chắc giống nhau, gì bột là giống nhau đúng không? Rồi, bánh nhân bò sao? Này giống bánh patiso ha, nhưng mà này nó chiên là nó giòn hơn. Chứ patiso là nướng. Nướng. Ừ. Rồi bạn tới tấp vậy chắc là bò chắc cũng ngon dữ lắm á. Chắc ông phải bỏ cái máy hình xuống để ông giật lại, giống thôi là bạn ăn hết. Ngon hả? Ngon hơn gà không? Rồi, good. Ok. Sáng nay á, nắng đẹp, hồ bơi trong xanh, bình an, cảm thấy rất là bình an. Giờ ngồi mình nhớ lại bữa mình xuống hả? Sợ không? Sợ. Lúc đó anh sợ thêm nữa là tại vì lúc mà họ vừa đặt cái bánh xe xuống đất rồi họ bay ngược lên liền á. Tự nhiên anh nhớ đến cái cuối năm 2024 đó, là cuối năm ngoái đó, là có một cái máy bay của Hàn Quốc nó bay xuống, xong rồi cái bánh xe nó không mở ra được. Nó phải trượt cái bụng, xong rồi trượt đến cuối đường băng là nó đụng vô cái bức tường, rồi xong nó bị nổ. Là chết gần hết, còn sống có 2 người thôi, chết 179 người hay gì đó. Tự nhiên anh nhớ đến cảnh đó là rất là sợ. Mà có lẽ là cái chuyện của mình là không đến nỗi như vậy đâu, Nhưng mà cũng sợ chứ sao không sợ. tại vì có lẽ cái phi trường này nó không có cái tường ở dưới cuối đường băng đâu, có thể có hàng rào thôi. Nhưng mà thật sự không có ai biết được chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà cái ông phi công ổng không có nhanh tay, ổng bay ngược lên lại. Nên là lúc mà xuống hạ cánh lần thứ nhì an toàn rồi đó, vô làm thủ tục hải quan là không còn ai than phiền nữa. Nhưng mà vô làm thủ tục hải quan mình cũng không có bị căng thẳng. Mình vô là mọi thứ là nhanh gọn lẹ. Tại vì cũng giống như bên Nhật á, thủ tục hải quan của ở Malai đó họ làm bằng máy tự động, chứ không có người ngồi kiểm từng người một lề mề như là ở Việt Nam, nên là cũng khá nhanh gọn. Thì đây là thành phố đầu tiên của một quốc gia mới, nên là đương nhiên là mình cũng phải coi họ cần những cái gì. Đây. Đối với công dân Mỹ đó thì rất là dễ dàng, không có cần phải chích ngừa, mà ở dưới 90 ngày cũng không cần visa nữa. Mang tiền vô mang tiền ra miễn dưới 10.000 là cũng không cần phải khai báo. Mang vô 10.000 làm gì còn 10.000 đem ra. Nhưng mà thì cũng giống như bên Thái Lan đó, là mình phải lên cái website này để mình đăng ký trong vòng 3 ngày trước khi mình xuống. Thì thủ tục đăng ký thì cũng đơn giản thôi, mình chỉ có đi qua từng bước một, từ màn hình này đến màn hình kia cũng rất là dễ dàng, qua 3-4 màn hình là xong thôi. Chỉ có phiền phức cái lúc mà điền ngày của ngày xanh thôi, tại vì mình không có thể đánh vô được mà mình phải bấm từng cái một, rất là bực mình. Mà thôi cũng xong đó. Bây giờ đây đã được đến khách sạn. Em thấy khách sạn này sao? Hôm nay đẹp ha, đẹp mà hồ bơi đồ ngon lành mà mát mẻ nha. Cái này ở tầng 5 này trên mát mẻ. Giá cả đó thì là nãy ông coi rồi, là 470 đô cho 24 ngày, như vậy chia ra là chưa đến 20 đô một ngày. Giá cả cũng được. Thì coi như đến đây là mình chốt cái video này, là video đầu tiên ở Malai. Vậy là sẽ hẹn gặp lại tất cả trong video kế tiếp.